Những viên gạch bông gió trông rất đơn thuần nhưng thông qua cách sắp xếp, bày trí ngẫu hứng sẽ mang đến không gian sống đầy cảm hứng và khơi gợi cảm xúc sáng tạo bất tận trong bạn. Gạch bông gió sẽ mang đến nguồn ánh sáng và làn gió tự nhiên len lỏi vào từng không gian. Trước đây khi công nghệ chưa phát triển thì gạch bông gió được chế tác hoàn toàn thủ công. Còn ngày nay, chúng được sản xuất bằng công nghệ ép tĩnh nên có cường độ lớn hơn, khả năng chịu lực phù hợp trong ngành xây dựng. Dòng gạch này cũng đã đạt chứng nhận TCCS 01/2020, áp dụng phương pháp thủ công vào trong chế tác. Những viên gạch bông gió Viettiles có kiểu dáng hoa văn trang trí nghệ thuật, mang đến không gian sống đặc sắc, ấn tượng và đa dạng sự lựa chọn. Viettiles gửi đến anh chị mẫu gạch bông gió mang phong cách hiện đại để tham khảo, với 100 mẫu thiết kế và nhiều màu sắc đa dạng để bạn chọn lựa.